Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 7 tháng 9 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Khởi động tháng 9, Trung Quốc đã chạy nước rút tập trận liên hoàn trước nỗi lo khủng bố. Nhiều chuyên gia cho rằng đây là hành động thể hiện trách nhiệm của Bắc Kinh với khu vực, giữa lúc hình ảnh của Mỹ bị hạ bệ về cuộc rút quân đầy hỗn loạn ở Afghanistan. Trong lúc đó, tại Đài Loan, cảnh sát biển cùng thủy quân lục chiến cũng phối hợp diễn tập tên lửa trên đảo Đông Sa. Động thái này liệu sẽ chọc giận Bắc Kinh? Ở một diễn biến khác, câu chuyện lo sợ về sự trỗi dậy của các tổ chức cực đoan không phải là chuyện lo xa, khi mà tàu sân bay bản địa đầu tiên của Ấn Độ bị đe dọa cho nổ tung bằng email nặc danh. Thực hư câu chuyện như thế nào? Trở lại với tình hình tại quốc gia Nam Á. Bất chấp Taliban khoe khoang trên mạng xã hội về chiến tích đã nắm trọn quyền kiểm soát thành trì Panjshir, nhưng phe kháng chiến lại lên tiếng khẳng định thành trì Panjshir vẫn chưa sụp đổ dưới tay Taliban. Về phía người dân Afghanistan, họ chia sẻ chỉ mong muốn có việc làm hậu chính biến. Một tin nóng khác trên chiến trường thế giới. Trung Quốc bày tỏ sự bàng hoàng trước cái chết của đại sứ Đức chỉ sau 2 tuần nhậm chức. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 7 tháng 9 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Chỉ mới bước vào ngày thứ Bảy của tháng 9, nhưng Trung Quốc đã khởi động một loạt các cuộc tập trận quy mô, thậm chí không chỉ là cuộc tập trận đơn lẻ, mà là một cuộc tập trận đa quốc gia, với tên gọi đầy đủ là cuộc tập trận gìn giữ hòa bình đa quốc gia sứ mệnh chung 2021. Buổi khai mạc vừa được tiến hành vào thứ Hai ngày 6 tháng 9 tại căn cứ huấn luyện chiến thuật vũ khí tổng hợp của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA ở quận Sát Sơn, tỉnh Hà Nam, với sự tham gia của các binh sĩ từ Trung Quốc, Mông Cổ, Pakistan và Thái Lan do quân đội Trung Quốc đăng cai. Về kịch bản diễn tập, tờ Thời báo Hoàn Cầu của Trung Quốc tiết lộ các binh sĩ tham gia SEAD Destiny 2021 sẽ thực hành hầu hết các mô hình hoạt động chính trong các sứ mệnh gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc, bao gồm trinh sát, tuần tra, hộ tống vũ trang, bảo vệ dân thường, chống tấn công khủng bố, thiết lập căn cứ hoạt động tạm thời, cứu hộ chiến trường và kiểm soát dịch bệnh. Đây sẽ là năm đầu tiên diễn ra cuộc tập trận hiệp đồng tác chiến này và dự kiến sẽ kéo dài cho đến ngày 15 tháng 9. Thượng tá Đàm Khắc Phi, người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Trung Quốc, cho biết trong một cuộc họp báo thường kỳ vào tháng 8 rằng hơn 1.000 binh sĩ liên quan đến các đơn vị bộ binh, phản ứng nhanh, an ninh, trực thăng, kỹ thuật, vận tải và dịch vụ y tế đang tham gia vào các cuộc tập trận sứ mệnh chung 2021. Điều đáng chú ý, đây không phải là cuộc tập trận duy nhất liên quan đến chống khủng bố mà Trung Quốc tổ chức vào tháng 9. Vào cuối tháng 8, Bộ Quốc phòng Trung Quốc cũng thông báo rằng Trung Quốc sẽ cử hơn 550 quân cùng với 130 phương tiện, chủ yếu từ Bộ Tư lệnh Quân khu phía Bắc POA, tham gia vào cuộc tập trận chống khủng bố sứ mệnh hòa bình 2021 cùng các quốc gia thành viên của Tổ chức Hợp tác Thượng Hải, diễn ra tại căn cứ Dongost, miền trung nước Nga, từ thứ Bảy tuần này 11 tháng 7 cho đến ngày 25 tháng 9. Tân Hoa Xã cũng đưa tin hôm 27 tháng 8 rằng Trung Quốc, Nga, Kazakhstan, Tajikistan, Kyrgyzstan, Ấn Độ, Pakistan và Uzbekistan sẽ cử tổng cộng là 4.000 binh sĩ tham gia vào cuộc tập trận sứ mệnh hòa bình 2021. Các nội dung huấn luyện bao gồm trinh sát và giám sát, tấn công hỏa lực, phong tỏa và kiểm soát ngoại vi, truy quét các hang ổ của các thành phần cực đoan trên đường phố, phòng thủ phía trước, tấn công mặt đất, cũng như chia cắt, bao vây và tiêu diệt mục tiêu, đồng thời nâng cao khả năng chống lại các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái. Thời báo Hoàn Cầu nhận định rằng cả hai cuộc tập trận của Trung Quốc đều được tổ chức vào thời điểm nguy cơ về các tổ chức khủng bố được đẩy lên mức báo động sau khi Mỹ rút quân khỏi Afghanistan và lực lượng Taliban lên nắm quyền điều khiển quốc gia Nam Á. Các chuyên gia cho biết Trung Quốc đang cố gắng thể hiện trách nhiệm trong việc bảo vệ hòa bình và ổn định khu vực, giữa lúc tận dụng thời cơ để hạ bệ Hoa Kỳ vì hành động rút quân vội vã và thiếu trách nhiệm. Trong lúc đó, ở phía bên kia eo biển, cuối tuần qua, lực lượng cảnh sát biển Đài Loan CGA và thủy quân lục chiến trên đảo Đông Sa, còn gọi là đảo Ratas, hiện do Đài Loan kiểm soát, đã tiến hành một cuộc tập trận quân sự với tên lửa Kestrel do Đài Loan chế tạo để kiểm tra khả năng chiến đấu và phòng thủ của họ. CGA cho các cuộc tập trận bắt đầu vào hôm Chủ nhật ngày 5 tháng 9 và kéo dài từ 8 giờ sáng đến 9 giờ tối. Nói về đảo Đông Sa, đây là hòn đảo án ngữ eo biển Ba Sĩ, chỉ nằm cách Hồng Kông khoảng 310 km, một trong những con đường tiến ra Thái Bình Dương của Hải quân Trung Quốc. Tháng trước, Cơ quan Quốc phòng Đài Loan MND cảnh báo rằng Trung Quốc đã tăng cường xây dựng quân đội để đạt được mục tiêu chiếm giữ Đài Loan. Tờ Liberty Times trước đó trích dẫn lưu ý của MND rằng Bắc Kinh có thể mở một cuộc tấn công tổng lực để chiếm các đảo xa xôi của Đài Loan và buộc Đài Bắc phải nhanh chóng chấp nhận các điều kiện của mình. Về cách thức mà quân đội Trung Quốc có thể triển khai, MND phán đoán Trung Quốc có thể sử dụng các đảo xa xôi của Đài Loan làm căn cứ tiền phương để tiến hành phong tỏa đảo chính của Đài Loan và điều phối một cuộc xâm lược quy mô lớn.
Một báo cáo gần đây của MND đề cập rằng Đài Loan có kế hoạch sử dụng các cuộc tấn công tầm xa, kiểm soát trên không và trên biển, cũng như giám sát và tình báo chung để ngăn chặn đối thủ tấn công. Trở lại với nỗi lo về các tổ chức chống khủng bố có khả năng trỗi dậy sau tình hình tại Afghanistan, có vẻ như đây không phải là nỗi lo xa vời, khi mà mới hôm qua ngày 7 tháng 9, cảnh sát bang Kerala, Ấn Độ tiết lộ rằng cơ sở đóng tàu và bảo trì lớn nhất của Ấn Độ, Cochin Shipyard Limited, gọi tắt là CSL, vừa nhận được một email đe dọa nặc danh về việc sẽ cho nổ tung chiếc INS Vikrant. Tàu sân bay đầu tiên do Ấn Độ đóng hiện đang được hoàn thiện tại CSL. Trước đó, INS Vikrant đã bắt đầu thử nghiệm trên biển vào tháng 8 năm nay và dự kiến sẽ được đưa vào hoạt động vào năm sau. Manzo K, cảnh sát trưởng tại đồn cảnh sát quận Ernakulam, bang Kerala, cho biết CSL đã nhận được một email nặc danh vào ngày 25 tháng 8 năm 2021. Cảnh sát đang thăm dò từ góc độ do các tổ chức cực đoan. Đầu tháng 7, một công dân Afghanistan, Edgun, bị bắt với cáo buộc sử dụng giấy tờ giả mạo để làm việc tại CSL. Kể từ đó, khu vực này vẫn được bảo vệ an ninh cao. Sau đó, vụ việc được giao cho cơ quan điều tra quốc gia NIA. Vào năm 2019, hai nhân viên tham gia công việc sơn tàu cũng bị bắt vì ăn cắp một số mặt hàng phần cứng bán sẵn trên thị trường từ các bảng điều khiển đa chức năng của hệ thống quản lý nền tảng tích hợp APMS trên tàu sân bay bản địa phương Vikrant. Rất may là tới nay phần cứng đã được khôi phục hoàn toàn. INS Vikrant được đóng tại nhà máy đóng tàu Cochin với chi phí hơn 3,5 tỷ đô la, là một con tàu dài 262 mét, có lực choán nước 40.000 tấn. Điều này cho phép tàu chiến có thể chở tổng cộng 30 máy bay, bao gồm cả máy bay chiến đấu và trực thăng. Hiện tại, Ấn Độ chỉ có một tàu sân bay duy nhất là tàu sân bay INS Vikramaditya do Nga sản xuất. Trước đó, tại Afghanistan, mặc dù lực lượng Taliban tuyên bố vào hôm qua ngày 6 tháng 9 rằng đã chiếm được thung lũng Panjshir phía đông bắc Kabul, thành trì cuối cùng của quân kháng chiến ở Afghanistan, thế nhưng một quan chức của mặt trận kháng chiến Afghanistan nói rằng cuộc chiến vẫn đang tiếp tục. Trước đó, ông Zabihullah Mujahid, phát ngôn viên lực lượng Taliban, đã đăng trên Twitter khoe rằng đã kiểm soát hoàn toàn tỉnh Panjshir và lãnh đạo phong trào kháng chiến đã bỏ trốn khỏi đất nước. Video do Taliban công bố cho thấy các chiến binh giương cao lá cờ của họ bên ngoài văn phòng thống đốc ở thủ phủ tỉnh Panjshir và một thành viên Taliban nói rằng họ đang thanh trừng toàn bộ tỉnh. Giao tranh đã nổ ra ở đây một tuần trước sau khi cuộc đàm phán giữa Taliban và quân kháng chiến đổ vỡ. Tuy nhiên, một quan chức của mặt trận kháng chiến quốc gia Afghanistan cho biết các lực lượng đối lập vẫn tiếp tục chiến đấu. Và trong một bài đăng trên Twitter vào thứ Hai ngày 6 tháng 9, thủ lĩnh của phe kháng chiến Ahmad Massoud cho biết ông vẫn an toàn nhưng không cho biết thêm chi tiết. Một ngày trước đó, Massoud cho biết ông đã sẵn sàng đàm phán một lần nữa với Taliban và hoan nghênh các đề xuất từ các học giả tôn giáo về một giải pháp dàn xếp. Tuy vậy, phe phát ngôn kháng chiến xác nhận rằng người phát ngôn chính của họ đã bị giết vào ngày hôm đó. Hôm thứ Hai ngày 6 tháng 9, song song với việc tuyên bố đã kiểm soát được tỉnh Panjshir, Taliban đã nhắc lại lời kêu gọi đoàn kết dân tộc, nói rằng họ sẽ không phân biệt đối xử với tỉnh miền núi này. Được biết, nơi này cũng từng là trung tâm kháng chiến của chính quyền Taliban cách đây 2 thập kỷ. Theo Reuters, Massoud là con trai của thủ lĩnh kháng chiến trước đây, người bị Al-Qaeda ám sát chỉ vài ngày trước vụ tấn công ngày 11 tháng 9. Về tình hình tại sân bay ở thủ đô Kabul, hiện tại một số chuyến bay nội địa Afghanistan đã được nối lại. Các thành viên Taliban đã đóng quân bên ngoài sân bay quốc tế Hamid Karzai của Kabul vào thứ Hai ngày 6 tháng 9. Một thành viên Taliban giấu tên chia sẻ với Reuters rằng chúng tôi kiểm tra hành lý ở đây để ngăn chặn sự xâm nhập của bất cứ thứ gì có thể gây ra nguy hiểm vào bên trong sân bay. Các chuyến bay giữa Kabul và thành phố phía tây Herat, Mazar-i-Sharif ở miền bắc Afghanistan và Kandahar ở miền nam đã bắt đầu vào thứ Bảy ngày 4 tháng 9. Ariana Afghanistan Airlines cho biết Qatar đã chuyển viện trợ nhân đạo đến Kabul và cho biết họ sẽ vận hành các chuyến bay viện trợ hàng ngày đến Afghanistan trong vài ngày tới, cung cấp các nguồn hàng thiết yếu sau khi nhiều viện trợ phương Tây bị gián đoạn do Taliban tiếp quản vào tháng trước. Qatar đã giúp mở lại sân bay. Trước đó, sân bay đã bị đóng cửa vài ngày sau khi Hoa Kỳ khởi động các cuộc sơ tán công dân Mỹ, người Afghanistan và các công dân khác. Về đời sống người dân tại quốc gia Nam Á hậu chính biến, cư dân Kabul trong một khu chợ hôm thứ Hai ngày 6 tháng 9 cho biết họ rất muốn tìm việc làm vì Taliban hứa sẽ sớm công bố một chính phủ mới. Người lao động Abdul Matin Natra nói những người nghèo chỉ muốn có việc làm, tất cả các chính phủ đều như nhau đối với họ, không có gì khác biệt đối với họ. Một người đàn ông khác nói rằng ông hy vọng chính phủ sẽ cung cấp việc làm và mở cửa các nhà máy. Một phát ngôn viên của Taliban cho biết hôm thứ Hai ngày 6 tháng 9 rằng
Một chính phủ Afghanistan mới sẽ sớm được công bố, nhưng ông không nói rõ khi nào. Người phát ngôn Zabihullah Mujahid nói trong một cuộc họp báo rằng, sau khi chiếm được Panjshir, nơi đóng quân cuối cùng của lực lượng kháng chiến, Taliban sẽ kiểm soát được toàn bộ đất nước. Ở một diễn biến đáng chú ý khác, thông tin đại sứ Đức mới được bổ nhiệm tại Trung Quốc, Jens Hacker, vừa qua đời ở tuổi 54, chỉ 2 tuần sau khi nhận nhiệm vụ, đã gây chấn động giới truyền thông thế giới. Bộ Ngoại giao Trung Quốc hôm thứ Hai ngày 6 tháng 9 cho biết đã bị sốc trước việc đại sứ Đức tại Trung Quốc đột ngột qua đời như vậy. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân đã chia sẻ rằng, sau khi đại sứ Hacker nhậm chức, ông ấy đã tích cực thúc đẩy quan hệ song phương. Chúng tôi bày tỏ sự chia buồn và tiếc thương về sự ra đi của ông ấy. Ông Hacker, 54 tuổi, cố vấn chính sách đối ngoại của Thủ tướng Đức Angela Merkel, đã xuất trình giấy ủy nhiệm của mình tại Bộ Ngoại giao Trung Quốc vào ngày 24 tháng 8. Đại sứ quán ở thủ đô Trung Quốc cho Reuters biết trên mạng xã hội, hiện nguyên nhân cái chết vẫn chưa được xác nhận. Chuyển sang một thông tin đáng quan tâm khác. Tại cửa sông Thames của Anh, các nhà bảo tồn và nghiên cứu đang nỗ lực để phục hồi số lượng hải cẩu sinh sống tại đây. Sau nhiều năm cố gắng, quần thể hải cẩu gia tăng đông đúc đã phần nào phản ánh được mức độ hồi phục của con sông này kể từ khi nó bị khai tử vào những năm 1950. Tuy vậy, một cuộc khảo sát vào tháng 8 của Hiệp hội Động vật London, gọi tắt là GSL, cho thấy cửa sông Thames đang là nơi sinh sống của 2.866 con hải cẩu xám và 797 con hải cẩu bến cảng, giảm so với 3.243 con hải cẩu xám và 932 con hải cẩu bến cảng vào năm 2019, khi cuộc khảo sát cuối cùng được thực hiện. Mặc dù số lượng hải cẩu giảm, nhưng các nhà nghiên cứu cho biết, có thể là do tỷ lệ hải cẩu trên biển cao hơn, xu hướng phát triển của quần thể hải cẩu đã và đang đi vào chiều hướng tăng kể từ khi GSL bắt đầu cuộc khảo sát vào năm 2013. Hải cẩu là một phần của hệ sinh thái đã phục hồi trở lại sau khi sông Thames chảy qua London, trước đây được tuyên bố đã chết vì ô nhiễm vào những năm 1950. Theo GSL, dữ liệu thu thập được sẽ được đưa vào thống kê quốc gia về số lượng hải cẩu ở Anh và sẽ giúp theo dõi tác động của các mối đe dọa như dịch bệnh và sự cạnh tranh giữa các loài về thức ăn và môi trường sống. Được biết, hải cẩu đã từng bị giết để lấy thịt và lông, cho đến khi hoạt động này bị liệt kê là trái pháp luật cách đây 50 năm. Và mặc dù gần ở thủ đô, hải cẩu Thames được cho là loài ít được tìm hiểu nhất trong cả nước. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. Hãy tiếp tục đồng hành cùng FBNC trong các bản tin tiếp theo.